Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Sáng sớm đêm giao thừa, chú Lưu chủ hộ gửi tin nhắn vào nhóm cư dân. Nhóm chúng ta có nhà nào năm nay không về quê ăn mừng năm mới, có thể báo một số nhà. Chủ hộ đến nhà tặng quà Tết nhé. Mấy người chủ chưa về quê, đã gửi số nhà của họ trong nhóm. Tôi đang chuẩn bị gửi 403 đi. Chủ nhân của 503 trên lầu đột nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Đừng gửi, anh ta muốn xác định hộ nào có ngươi. Hắn là tội phạm, nhìn chằm chằm vào úy chắc được gửi bởi 503. Trái tim tôi dựng lên. Hắn phạm tội gì? Chủ hộ Lưu Dũng làm sao có thể là tội phạm giết người? Võ Lâm Tam có lẽ là biết nghi hoặc của tôi. Một loạt lời giải thích đã được gửi đến. Bạn xem tin tức ngay lập tức. Gần đây đã giết nhiều phụ nữ sống một mình. Bọn buôn người đã chạy trốn đến khu phía tây của chúng ta tối nay. Sáng nay tôi còn gặp anh Lưu. Anh ấy nói hôm nay sẽ về quê ăn mừng năm mới. Bây giờ anh ta lại gửi hàng loạt tin nhắn như vậy cho nhóm cư dân. Hoặc là anh ta là tội phạm của bọn buôn người. Nếu không thì là bọn họ đã đến rồi. Anh Lưu lấy điện thoại của anh ta để lộ vị trí. Tôi mở trình duyệt điện thoại di động. Trên trang của Nhiên viết, gần đây nhiều vụ phạm tội, vụ án rất kinh khủng. Bọn tội phạm chạy trốn về phía tây. Tin tức lớn hơn, làm sao tội phạm lại trốn vào khu Anh Ngữ FC rồi làm chủ. Đinh đến rong là Lưu Dũng gửi một bức ảnh trong nhóm chủ sở hữu. Trên ảnh đầy thịt sông khói và mấy thùng dầu lớn. Bức ảnh lập tức khiến cả nhóm nổ tung nồi. Vô số người trước đây lời gửi tin nhắn, chú Lưu đến đây. Tôi thích ăn thịt sông khói nhất. Lưu ca, tôi ở 207, nhớ đến tìm tôi nhé. Nếu không tôi đi tìm bạn nhận quà cũng được. Lưu ca thật khách sáo, tôi biết tôi sẽ không về nhà trong năm nay. Chỉ những người này sao? Quà tặng không chuẩn bị nhiều. Người đến trước được phục vụ trước. Không trả lời, nhanh lên, đến muộn thì không có quà. Thấy vô số người nhảy ra tự nổ tung. 503 điên rồ hơn, nhắn tin cho tôi, bạn có ở nhà không? Đừng để lộ. Đừng bao giờ nói chuyện trong nhóm. Tôi đã báo cảnh sát rồi, cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Đêm giao thừa còn phải tăng ca đến 10 giờ. Tôi đã rất không vui rồi. Thật không dễ dàng kéo thân thể mệt mỏi về nhà, rồi lại nghe thấy có tội phạm trong khu. Tôi nghĩ 503 là đang đùa. Một mặt khác lại do dự. Tôi quyết định gửi tin nhắn cho bạn hồi xưa tôi lấy nhầm đơn hàng. Bạn đã nhận được quà năm mới từ chủ nhà chưa? 102 gửi tin nhắn. Đã nhận được. Chồng tôi đi lấy thịt sông khói, dầu và gạo. Bạn cũng ở lại sao? Đăng ký đi, lát nữa quà tặng sẽ phát hết. Chờ một chút, tôi quay lại, tôi không có ở nhà. Có phải là anh Lưu không? Có gì lạ với anh ta không? 503 vừa gửi tin nhắn cho tôi, nói có tội phạm vào khu vực của chúng ta. Anh Lưu chính là tội phạm cải trang. Bảo mọi người đừng để lộ địa chỉ. Cái gì? Chính là Lưu Dũng. Tôi thấy là 503, bà Lý đó. Sợ quà tặng bị lấy hết rồi, bà Lý cố tình nói vậy để tranh giành quà tặng. Mà bà ta lại xếp sau bạn. Nếu bạn không đăng ký, thùng dầu cuối cùng là của bà ta. Cho một thùng dầu, tạo ra những tin tức như vậy cũng quá đáng rồi. Trong lòng tôi cũng cảm thấy không thể nào có ai vì thịt sông khói và dầu thực vật mà lại đùa như vậy. Nhưng khi nghĩ đến bà Lý, những hành xáo tìm kiếm cực đoan thông thường, cán cân trong lòng tôi không khỏi nghiêng. Vâng, bọn buôn người vào khu phố. Chuyện ngụy trang chủ nhà cũng quá kỳ lạ. Nếu bà Lưu thật sự biết có bọn buôn người vào đây, sao bà ta không nhắc nhở những người khác? Chỉ cần nhắc nhở bạn vậy. Điều này cũng không có ý nghĩa gì. Mặc dù tôi tin lời 102, nhưng tôi vẫn không có ý định gửi tin nhắn trong nhóm. Đêm giao thừa toàn bộ tòa nhà đều không còn mấy hộ gia đình. Tôi sống một mình ở đây. Cẩn thận một chút luôn tốt. Tôi vừa định tắt điện thoại, nhóm chủ sở hữu đột nhiên sáng lên. Một tin nhắn đến. Thật sự tặng quà sao? 403 cũng có người ở đây. Không phải nói đêm giao thừa cậu không về nhà sao? Lưu đại ca lát nữa nhớ tặng quà cho 403. Bảo anh Ngưu ra lấy. Nhìn thấy tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu, tôi nhanh chóng đề cập đến nó. Tức giận suýt chửi thề. Không thể quan tâm đến những thứ khác, tôi nhanh chóng giả vờ như mới nhìn thấy tin nhắn. Xin lỗi, bây giờ tôi vẫn đang làm thêm giờ ở công ty. Ông chủ muốn lột da chúng tôi, gọi chúng tôi đến tăng ca qua đêm. Lưu Dũng, không cần anh phải chạy một chuyến. Tôi không có nhà, bạn cùng phòng vẫn ở đó. Bạn về sớm để nhận quà nhé. Cho dù bạn không muốn cũng có thể nhận giúp tôi. Xong rồi, Lưu đại ca lát nữa sẽ đến 403 tặng quà. Tôi tức giận đến mức gần như trèo qua dây mạng, ám sát người bạn cùng phòng chết não này. Vẫn chưa đợi mắt tôi, không thấy phiền lòng thì thoát khỏi ủy trách. Bạn cùng phòng nói chuyện riêng, tối nay tôi về quê rồi.
Lát nữa bạn trai tôi về ngủ một mình. Nhớ đừng khóa cửa. Nhìn thấy tin nhắn này, tâm trạng càng thảm hơn rồi. Lúc đó khi thuê nhà vốn đã đồng ý rồi, không cho phép đàn ông về nhà qua đêm. Kết quả không quá 2 ngày, bạn cùng phòng trực tiếp đưa bạn trai về phòng ở chung. Tôi nghĩ tôi có thể ở một mình trong phòng với anh ấy tối nay. Tôi đột nhiên cảm thấy không thoải mái. Đang chuẩn bị đi tắm, lên giường sớm một chút. Cánh cửa đột nhiên bị gõ, tay tôi run lên. Suýt nữa không cầm điện thoại. Có phải là chủ nhà không? Nhưng không phải tôi nói bây giờ tôi không có ở nhà sao? Trong lòng tôi có chút bất an. Tắt đèn trong phòng khách. Tôi không trả lời anh ta, chỉ lặng lẽ đi đến cửa. Muốn nhìn rõ qua mắt mèo, người gõ cửa bên ngoài có phải là Lưu Dũng không? Ở hành lang tối om, tôi chỉ có thể tự an ủi. Nhìn thấy một người đàn ông đội mũ lưỡi chai. Anh ta mặc đồng phục thống nhất của khu nhà ở. Mũ lưỡi chai, không nhìn rõ mặt. Tôi không khỏi lại gần mắt mèo hơn. Ngay lúc này, người đàn ông đột nhiên đến gần. Một đôi nhãn cầu chuyển động dán vào mắt mèo. Tôi bị cảnh này sợ đến mức kêu lên. Mặc dù miễn cưỡng ngăn được tiếng hét phát ra, nhưng trong một khoảnh khắc, hơi thở hỗn loạn hay là nghe rõ người bên ngoài. Anh Ngưu, bạn có ở nhà không? Mở cửa đi, tôi sẽ tặng quà lễ hội mùa xuân cho bạn. Tôi liếm đôi môi khô, giữ nhịp tim dồn dập không cần nữa. Cảm ơn, tôi đi ngủ đây. Bạn tặng quà lễ hội mùa xuân cho các gia đình khác đi. Sáng sớm đêm giao thừa, chủ tòa nhà gửi tin nhắn vào nhóm cộng đồng. Ở đây có nhà nào năm nay không về quê ăn mừng năm mới? Bạn có thể báo số nhà, tôi sẽ đến tặng quà Tết nhé. Nhưng những người bên ngoài lại không chịu tha. Hắn tiếp tục thuyết phục. Đây là cộng đồng gửi ấm áp, chỉ cần mở cửa là được, không chậm trễ đâu. Hắn càng như vậy, tôi càng hoài nghi. Chủ nhà bình thường gặp phải tình huống này, không phải đã sớm đến nhà bên cạnh để gửi quà rồi sao? Sao anh ta lại khăng khăng đòi tôi mở cửa? Ban đầu, sự nghi ngờ của tôi bị 102 xoa dịu lại một lần nữa xuất hiện. Chẳng lẽ người bên ngoài thật sự là tội phạm? Lưu Dũng thật sự đã bị hắn giết từ lâu rồi. Nhưng 102 tại sao lại nói dối tôi? Một loạt những thắc mắc khiến tôi không thể hiểu nổi. Tôi im lặng không nói gì nữa. Hy vọng người ngoài cửa biết khó mà rút lui. Người bên ngoài cuối cùng cũng nhìn thấy thái độ từ chối của tôi. Hắn cố ý hạ giọng. Giọng nói sát vào cửa truyền vào tai tôi. Thật ra là bởi vì trong tiểu khu có tội phạm. Tôi lo cho sự an toàn của chủ nhà, cho nên mới muốn lấy cớ tặng quà. Vào phòng anh kiểm tra. Một mớ hỗn độn suy nghĩ bởi vì câu nói này. Lại thành một mớ hỗn độn. Lại là tội phạm. Đây là người thứ hai hôm nay nói với tôi rằng khu phố có tội phạm. Người phạm tội. Người ngoài cửa thấy tôi vẫn không mở cửa. Âm thanh càng lúc càng dồn dập. Thực sự, tôi không nói dối bạn. Anh Ngưu, mặc dù anh đôi khi thích nói đùa với mọi người, nhưng tuyệt đối sẽ không nói lung tung chuyện này. Buổi sáng tôi vốn định về quê đón năm mới. Nhưng khi tuần tra khu vực, nhưng lại nhìn thấy một người lạ trên ban công nhà em. Người đàn ông đó, hắn trốn sau tấm màn trên ban công nhà em. Nếu không phải điện thoại phản chiếu ánh sáng, anh không thể tìm ra. Lúc đầu anh không phản ứng. Tối nay khi đi ra ngoài nhìn thấy tin nhắn từ điện thoại di động. Người đó chính là báo đã đưa tin. Kẻ giết phụ nữ sống một mình. Bây giờ em có thể đang cùng kẻ đó ở trong một căn phòng. Quá nguy hiểm. Mở cửa ra, để tôi vào kiểm tra. Nghe xong lời người ngoài cửa, da gà trên người tôi nổi lên từng lớp một. Tôi đã chắc chắn rồi, người bên ngoài của thật là chủ nhà. Những gì anh ấy nói đùa chính là lấy điện thoại di động chụp lén nhóm nữ sinh. Hắn đã chụp lén rất nhiều cô gái. Hầu hết các cô gái vì nhiều lý do chọn nhẫn nhịn. Tôi cũng bị anh ta chụp lén. Bởi vì đây là... Tôi còn cãi nhau với anh ta đến sở cảnh sát, nhưng vì không gây ra thiệt hại đáng kể nào, cảnh sát cuối cùng để anh ta xin lỗi. Hắn có thể nói chuyện này. Điều đó chứng tỏ anh ta thực sự là Lưu Dũng. Nếu anh ta không phải là chủ nhà, tên buôn người kia thật sự trốn trên ban công nhà tôi sao? Cửa phòng khách hướng ra ban công. Nơi đó quanh năm đều kéo rèm cửa. Trên ban công đầy ắp đồ đạc của bạn cùng phòng và bạn trai. Nếu muốn giấu người, một nơi ẩn náu tốt đấy. Lúc này trong nhà tối đen, rèm cửa dày che đi ánh trăng yếu ớt bên ngoài. Ban công bên ngoài như một hố đen, như đôi mắt nhìn thẳng vào tôi. Tiếng ngoài cửa ngày càng lo lắng. Tôi vừa kiểm tra dưới lầu. Tất cả những người sống tối nay. Chỉ còn lại em và 503 trên lầu chưa kiểm tra nữa. Tên tội phạm có thể vẫn còn ở nhà em. Đừng ngần ngại nữa. Trái tim tôi đập mạnh, như thể sắp nhảy ra khỏi lồng ngực. Đầu óc mê man.
Tôi không biết phải tin ai nữa. Nơi nào là an toàn trong và ngoài nhà? Kẻ buôn người đang trốn trong nhà tôi chuẩn bị tấn công, hay là đứng ngoài nhà chờ tôi mở cửa? Tôi nắm tay từng lớp mồ hôi lạnh. Vào bếp, một cái cầm lấy dao làm bếp mở ra, đèn sáng lấp đầy phòng, làm cho trái tim sợ hãi của tôi cũng bình tĩnh lại một chút. Từng bước di chuyển về phía ban công. Ngay khi tôi muốn mở tấm rèm dày đó ra, trước mắt đột nhiên tối đen. Bên ngoài vang lên vài tiếng kích nổ, tiếp theo là tiếng của chủ nhà. Hộp điện bị hỏng rồi, chắc là do kẻ giết người. Đột nhiên mất đi ánh sáng, trong phòng hình như tối hơn rồi, không biết có phải là ảo giác của tôi không. Trên ban công dường như truyền đến âm thanh của ai đó. Tôi run tay lùi lại vài bước, chạy về phòng mình. Một cái đèn pin sáng trên giường. Sau khi mở đèn pin, tôi lấy hết can đảm quay lại phòng khách, trực tiếp mở rèm cửa. Ban công lộn xộn, tất cả các loại vỏ giấy được đặt khắp nơi. Mặc dù mọi thứ rất lộn xộn, nhưng vẫn dễ dàng tìm ra một người. Kiểm tra mọi nơi trong nhà. Sau khi xác định được thủ phạm không có trong nhà, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Người ngoài cửa vẫn không rời bỏ tôi. Nói về tôi, không có ai ở đây, anh nên đi nơi khác kiểm tra đi. Anh Lưu có vẻ hơi bất đắc dĩ. Được rồi, vậy thì chắc chắn em phải khóa cửa lại. Có tình huống gì cũng nhớ gửi tin nhắn cho anh. Tiếng bước chân của hắn dần dần xa dần, lẩm bẩm như ẩn. Không phải ở 403, chẳng lẽ ở phòng bên cạnh 402? May mà tối nay phòng 402 không có ai. Trái tim tôi nhảy dựng lên, bởi vì tôi biết phòng bên cạnh 402 tối nay có người ở. Sáng sớm đêm giao thừa, chủ tòa nhà gửi tin nhắn vào nhóm cộng đồng. Ở đây có nhà nào năm nay không về quê ăn mừng năm mới, bạn có thể báo số nhà, tôi sẽ đến tặng quà Tết nhé. Đó là cô gái mới chuyển đến mấy ngày gần đây, luôn ở một mình, chỉ đi ra ngoài vào giữa đêm. Tôi chỉ về nhà muộn vài lần, vừa kịp đụng phải cô ấy. Mỗi lần nhìn thấy cô ấy đều rất ngượng ngùng cúi đầu, có vẻ ngại nhìn tôi. Ngay sau khi tôi về nhà tối nay, nghe thấy cô gái bên cạnh đi ra ngoài một lần, sẽ sớm quay lại. Cho nên bây giờ cô ấy vẫn ở phòng 402. Chờ một chút, tối nay bên cạnh phải có người. Cô gái đó chỉ có một mình, lại sống một mình. Nếu có chuyện gì xảy ra thì sao? Anh gõ cửa hỏi xem sao. Giọng của Lưu Dũng có vẻ cao hơn một chút. Vậy anh đi hỏi xem sao. Tôi dựa vào cửa. Đáng tiếc động tĩnh thật sự quá nhỏ. Tôi mơ hồ nghe thấy tiếng mở cửa. Một lát sau lại là tiếng đóng cửa. Tôi dán vào mắt mèo cố gắng nhìn ra ngoài. Chỉ có thể nhìn thấy Lưu Dũng chuẩn bị từ từ đi lên lầu. Bởi vì mắt mèo không hướng thẳng vào cầu thang, tôi nhìn rất vất vả. Chỉ cảm thấy động tác của Lưu Dũng có chút kỳ quái. Chỉ nhìn chằm chằm một lúc, tôi đã thu lại tầm nhìn. Đinh dong, nhóm chủ sở hữu lại hiện lên tin nhắn. Tôi không định để ý, nhưng tin tức vẫn tiếp tục. Điện thoại của tôi cũng liên tục rung. Tôi đành phải mở WeChat. Tôi xem xong toàn thân máu lập tức đông lại. Đó là một bức ảnh, là anh ta vừa rời khỏi cửa nhà 403. Lúc này mặt anh ta hướng lên trên mặt đất, mắt nhìn chằm chằm. Trong ánh mắt toàn là vẻ mặt hoảng sợ. Xung quanh cơ thể đều là máu. Lưu ca bị người ta giết rồi. Cộng đồng của chúng tôi bị bùng nổ. Mọi người cẩn thận, đừng ra ngoài. Bức ảnh làm nổ tung tất cả những người sống ẩn. Lưu ca vừa tặng quà cho tôi sao lại như vậy? Gọi cảnh sát đi. Mọi người yên tâm, tôi đã báo cảnh sát rồi. Tôi cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Vừa rồi nghe thấy tiếng gì ngoài cửa. Tôi sẽ mở cửa xem. Ai biết vừa mở cửa là thấy Lưu ca nằm trên mặt đất. Có ai ra ngoài xem không? Kẻ đó vẫn còn ở khu vực. Ai dám ra ngoài? Ra ngoài tìm kẻ đó à? Mọi người khóa cửa sổ lại, chờ cảnh sát đi. Anh Lưu bị giết rồi. Không phải anh ta đi tìm 402 sao? Sao lại chết ở tầng 5? Tôi nhanh chóng nhắn cho 503. Có chuyện gì vậy? Không phải anh nói anh ta là kẻ giết người sao? 503 có thể đang trả lời tin nhắn của người khác, mãi mới trả lời tôi. Tôi cũng chỉ nghi ngờ, nhưng ít nhất nói đúng là có kẻ giết người trà trộn vào khu vực của chúng ta. Sau khi đặt điện thoại xuống, trái tim tôi càng thêm bối rối. Tôi ra ban công. Mặc dù giao tiếp với 402 không nhiều, nhưng tôi cũng không nỡ nhìn một cô gái đang gặp nguy hiểm. Hơn nữa tôi cũng rất muốn biết Lưu Dũng chết như thế nào. Dù sao 402 cũng là người cuối cùng anh ta nhìn thấy. Do dự một chút, tôi đã thêm WeChat của 402 thông qua nhóm chủ sở hữu. Không ngờ bên kia nhanh chóng đồng ý. Tôi vội đánh máy. Nghe nói có một tên tội phạm xâm nhập vào khu vực của chúng ta. Bạn nhanh chóng kiểm tra nhà bạn. Cẩn thận, tên buôn người đó đang trốn ở đâu đó trong nhà bạn. Chỉ chờ nửa đêm ngươi ngủ thì hại bạn. Nhưng đợi một lúc, bên kia lại chỉ gửi đến một câu:
Vậy bây giờ bạn đang ở 403 phải không? Nhìn thấy câu trả lời của cô ấy, mồ hôi lạnh toát ra từ người tôi. Người bình thường nên sợ hãi. Nói lời cảm ơn ngay lập tức và kiểm tra phòng, hoặc nghĩ tôi đang nói đùa. Rồi giận dữ với tôi. Sao phản ứng của cô ấy lại kỳ lạ như vậy? Như là kẻ giết người đang xác định xem con mồi có ở trong phòng không? Một khoảnh khắc phỏng đoán khủng khiếp. Nó hiện lên trong đầu tôi. Chẳng lẽ 402 đã bị người ta giết rồi? Mà tôi gửi tin nhắn nhắc nhở 402. Vừa vặn bị kẻ giết người nhìn thấy. Và anh ta chắc chắn rằng tôi đang ở nhà. Chân tôi mềm nhũn. Trong tai dường như nghe thấy bên cạnh 402 phát ra tiếng vật thể kéo lê. Quay lại phòng ngủ, khóa cửa lại. Tôi lập tức gọi cảnh sát. Nhưng cảnh sát nghe điện thoại đã nghe lời tôi. Rất khó nói. Hôm nay chúng tôi đã nhận được vài cuộc gọi. Họ nói rằng kẻ giết người hàng loạt đang ở trong khu phố của họ. Hầu hết lực lượng cảnh sát đã được điều động đến rồi. Tôi sẽ đi ngay bây giờ, nhưng nhanh nhất cũng phải nửa tiếng nữa mới đến. Cộng đồng Anh yêu, nửa tiếng. Cũng không biết tôi có mạng sống để trốn không. Lúc đó, trong lòng tôi không khỏi có chút tuyệt vọng. Trốn trong nhà làm gì? Mở cửa ra. Đúng lúc này, cánh cửa bị đập mạnh. Là bạn trai của bạn cùng phòng về. Sáng sớm đêm giao thừa, bất động sản nhà ở Chú Lưu gửi tin nhắn đại chúng cho chủ sở hữu. Có nhà nào năm nay không về quê ăn mừng năm mới, bạn có thể báo một số nhà. Tôi sẽ đến tặng quà nhé. Là bạn trai của bạn cùng phòng, Trương Hằng đã trở lại. Cửa bị gõ. Ngay cả khi trước đây khi tên tội phạm không chắc chắn tôi ở nhà, bây giờ cũng chắc chắn rồi. Tôi nên mở cửa không? Lòng tôi ngập ngừng. Bản thân Trương Hằng là một thợ khóa. Cửa chính khóa ngược lại, hắn cũng có bản lĩnh phá cửa mở. Thay vì để anh ta làm hỏng ổ khóa, tôi cũng có thể mở cửa cho anh ta trước. Nghĩ đến thân hình vạm vỡ của Trương Hành, lo lắng sẽ thu hút tên tội phạm. Nếu tên tội phạm thực sự vào 403, dựa vào vóc dáng của anh ta hẳn là có thể kéo dài một thời gian. Lo lắng tiếng ồn của anh ta sẽ thu hút tội phạm nhanh hơn. Sau khi thêm một người nữa, tôi cũng có thêm mấy phần dũng khí. Tôi cũng không quan tâm đến những lời khó nghe của Trương Hằng, liền chạy tới mở cửa cho anh ta. Lúc Trương Hằng vào nhà, tôi khóa cửa ngay lập tức. Hắn có chút ngại ngùng nhìn tôi. Làm gì mà vội khóa cửa vậy? Có kẻ giết người vào khu vực của chúng tôi. Vừa rồi hắn biết 403 có rất nhanh sẽ tìm đến đây. Đừng nói to nữa. Bây giờ vào nhà trốn đi. Lông mày anh ta nhíu lại. Một vẻ mặt nghe lời nói nhảm của tôi. Anh ấy không tham gia nhóm chủ sở hữu, tự nhiên không biết chuyện gì xảy ra tối nay. Nhưng khi tôi về phòng với một con dao, mắt anh ta lóe lên. Sao cô không trốn trong phòng tôi? Hai người cũng an toàn hơn một chút. Ngoài ra, tôi là một người đàn ông. Nếu kẻ đó thực sự vào nhà, chúng ta ở bên nhau, tôi có thể bảo vệ cô. Cô một mình trốn, tôi không thể giúp cô được. Nhìn vẻ chân thành của anh ấy, tôi do dự một chút, cắn răng theo anh ta vào phòng ngủ chính. Trương Hằng dẫn tôi vào phòng ngủ chính, còn thỉnh thoảng nhìn gần cửa sổ. Tôi cầm chặt con dao, ánh mắt một khắc cũng không dám rời khỏi thân hình của hắn. Sự bất an trong lòng tôi như thủy triều. Bạn nói có người phạm tội, có thể là bạn nhìn nhầm không? Năm mới này, ở đâu có nhiều nguy hiểm như vậy? Trương Hằng vô tình nói. Nhưng tôi lại nhìn vào mắt anh ta, thấy được ánh mắt khó đoán. Đột nhiên bên ngoài có tiếng bước chân nhẹ. Trái tim tôi lập tức nghẹn đến tận cổ. Trương Hằng cũng có vẻ căng thẳng. Hắn ra hiệu cho tôi trốn vào tủ quần áo. Chính mình thì cầm một cái của tạ đứng ở cửa. Đừng sợ, có tôi ở đây, hắn thì thầm. Nhưng tôi lại cảm thấy giọng nói của anh ta có chút khác thường. Tiếng bước chân càng ngày càng gần, dừng lại ở cửa. Ngay sau đó có một âm thanh nhỏ. Ngay lúc này, cái cửa từ từ đẩy ra. Một bóng đen đeo khẩu trang xuất hiện ở cửa. Trương Hằng không chút do dự xông lên, đánh nhau với bóng đen đó. Tôi đang ở trong tủ quần áo, lo lắng nhìn cảnh này, trong lòng thầm cầu nguyện Trương Hằng có thể thắng. Nhưng không lâu sau, bên ngoài là sự im lặng. Sự yên lặng có thể nghe thấy tiếng tim mình đập. Đột nhiên ngoài cửa thò ra một bàn tay, dao trên tay dính đầy máu, từ từ đi về hướng tủ quần áo của tôi. Ngay lúc bóng đen mở tủ quần áo, tôi nhìn thấy người ngã xuống ngoài cửa là 503. Mày nghĩ mày có thể trốn thoát sao? Tôi kinh hoàng nhìn hắn, không thể tin được những gì đang xảy ra. Sao anh lại làm thế? Trương Hằng cười lạnh một tiếng, từ từ tháo mặt nạ ra. Hắn hung hăng nói bởi vì các người là nữ nhân. Người đàn ông trên ban công chính là tôi cố ý đặt lên đó. Tôi muốn tạo ra hỗn loạn, sau đó nhân cơ hội phạm tội. Không ngờ bị phát hiện bởi tên chủ nhà tộc mạch đó. Trái tim tôi tràn đầy hối hận và giận dữ. Hối hận vì đã tin tưởng,
tức giận vì hắn thật tàn nhẫn. Tên ác ma này, anh sẽ không thành công đâu. Trương Hằng từng bước tiến lại gần tôi. Con dao găm trong tay nhấp nháy ánh sáng. Ngay khi hắn sắp đâm tôi, bên ngoài đột nhiên có tiếng còi. Hóa ra là khi 503 đánh nhau với Trương Hằng. Hàng xóm 404 nghe thấy tiếng động và gọi cảnh sát. Ngay sau đó cảnh sát xông vào và khuất phục anh ta. Tôi ngồi trên mặt đất, nước mắt chảy ra. Đêm giao thừa ly kỳ này cuối cùng cũng hạ màn. Sau này tôi mới biết, Trương Hằng, kẻ giết nhiều phụ nữ sống một mình. Bạn tôi nhẹ nhàng cũng bị hắn giết chết. Hắn lợi dụng mối quan hệ với bạn cùng phòng của tôi để vào khu phố, lên kế hoạch cho vụ giết người hàng loạt này. Sau chuyện này, tôi đã hiểu sâu hơn về bản chất con người. Tôi quyết định rời khỏi khu phố đầy những ký ức đau buồn này, bắt đầu lại cuộc sống. Và nỗi sợ hãi và tuyệt vọng đêm đó sẽ mãi khắc sâu trong trái tim tôi. Một cơn ác mộng mà tôi sẽ không bao giờ quên.